Hello, xin chào mọi người. Chào mừng mọi người quay trở lại với channel của mình. Và mình là Hy. Dạo gần đây ấy, mình có xem được một tấm ảnh của HYUNA. Thì tuy tấm ảnh này cũng lâu rồi ấy, nhưng mà mình cảm thấy rất là thích ấy. Sau rồi kiểu cảm thấy cái makeup look đấy rất là gây cảm hứng cho mình. Chính vì thế nên hôm nay mình sẽ thử cái makeup look ấy nhá. Đây chính là makeup như thế này nè. Bây giờ thì chúng mình cùng bắt đầu thôi nhé.
makeup look ngày hôm nay đã hoàn thành rồi. Nếu mà các bạn thích video này thì hãy like and subscribe cho mình ở dưới đây nhé. Và mình mong là các bạn sẽ ủng hộ channel của mình để mình thực hiện những video tiếp theo. Cảm ơn và hẹn gặp lại mọi người. Bye bye.